Ok. Đấy đâu nghỉ hết nửa chưa? Chưa. Cô vẫn học mặt đỏ như phát. Được một lửa đổ cái chút, đổ thêm một lửa tí qua đổ. Có ăn không? Cần thì không ra. Được chưa? Sáng nghỉ này đi. Ok. Có một chuyến nữa đi ra ngoài thăm bên kia. Đi đến đâu rồi? Đi xuống còn tầm. Gần đến cái căn chỗ ngang thứ hai từ dưới lên. Gần đến căn chỗ ngang. Tách nước vào đây này rồi qua bên kia nhá. Đổ 2 lửa 1. Tách nước. Cầu. Chắc thì không được gì đâu, nghe thì thấy rồi. Mai đổ trong đáy, cho mai đổ trong đáy, ngày kia sáng ngày kia mới xây. Kích chiều mai phải xây kia. Chiều mai mà xong mình kịp đấy. Sáng mai cái đất mình chỉ san ụp xuống đây thôi, chọc bửa nó xuống đấy thôi, không là làm đáy. Sáng mai chứ đổ lâu hơn mét nữa không có. Sáng mai đổ đáy chiều mai xây. Báo. Xây chiều mai xây dùng nữa. Người kia xây đốt chát màu cứng rồi chảy nước vào trong đất xuống dưới. Không ngăn nó phải đập. Chia làm 2 lửa đổ hết xong rồi trộn này để lao bên kia. Đi vòng đây rồi. Đừng đi bao nhiêu cầu nhiều. Đi vòng đây này. Đây ra đây này, thuyền đây. Để đứng ở trên này. Cầu. Quay đeo quay rồi. Xe đấy, xe này này, kéo đi, kéo cho đi cận. Để cho đi. Lâu, mét rưỡi nữa. Hết là mấy này, vào may.
chảy